Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, mùa đông ở nước Nga thì ở vùng nào cũng lạnh. Thế nhưng có bạn hỏi rằng, vậy thì nơi lạnh nhất nước Nga là bao nhiêu độ C và cuộc sống của người dân ở đó thế nào? Hôm nay chúng ta cùng đến với nơi lạnh nhất hành tinh nằm trên nước Nga, đó là Yakut. Nếu bạn chỉ ngồi một chỗ và hình dung điều kiện sống ở nhiệt độ cực lạnh ở mức âm 50 độ C là như thế nào, thì quả thật khó có thể tưởng tượng. Phải tới đây và thử trải nghiệm một mùa đông lạnh để thấy sức chịu đựng của con người quả thực là vô hạn. Một trải nghiệm vô cùng đáng giá, khiến bạn không bao giờ quên. Yakut là một thành phố ở vùng viễn đông Nga, nằm cách khoảng 450 km về phía nam vòng Bắc Cực, nằm cách thủ đô Moscow 5.300 km. Đây là thủ phủ của nước Cộng hòa Sakha của Nga. Yakut với nhiệt độ trung bình là âm 8,8 độ C, là một trong những thành phố lạnh nhất hành tinh, với hơn 100.000 cư dân sinh sống. Yakut cũng là thành phố lớn nhất, nằm trong vùng đóng băng vĩnh cửu liên tục, và là một trong những thành phố lớn nhất mà con người không thể đến đây được bằng đường bộ. Người Yakut, còn được gọi là người Sakha, di cư đến đây từ thế kỷ 13 và 14, từ các vùng khác nhau của Siberia. Yakut có nhiệt độ mùa đông lạnh nhất trong bất kỳ thành phố lớn nào trên trái đất. Ở nơi đây, nước sôi ở 100 độ C, nhanh chóng hóa thành tuyết. Khi hất lên không trung, bát mì đang ăn cũng nhanh chóng thành đá. Thậm chí quần áo mới giặt xong, nếu các bạn mang ra phơi ngoài trời, cũng nhanh chóng biến thành một tấm bìa rắn chắc. Tại Yakut các chợ bán cá có ở khắp nơi, người ta bán cá mà không cần tủ cấp đông. Cá được xếp vào các ngăn trên quầy, và chúng rắn chắc như khú gỗ. Người bán cá có sức chịu lạnh rất tốt, họ có thể đứng cả ngày dưới cái lạnh kinh khủng như vậy để bán hàng. Những người bán cá cho biết, do họ sống ở đây đã khá lâu, nên đã quen với cái lạnh ở nơi đây, và họ cảm thấy cuộc sống ở đây cũng bình thường. Thậm chí họ còn rất yêu quý vùng đất này của họ. Nằm ở phía nam của vòng Bắc Cực, ở vùng viễn đông Siberia của nước Nga, Yakut được biết đến là thành phố lạnh nhất thế giới với khí hậu vô cùng khắc nghiệt. Nhiệt độ trung bình đo được vào tháng Giêng ở đây là âm 38,6 độ C. Mùa đông tại đây thường bắt đầu từ tháng 10 và kéo dài tới tận tháng 3 năm sau, với nhiệt độ trung bình vào tháng 1 khoảng âm 38,6 độ C. Mức nhiệt độ thấp nhất từng được ghi nhận vào tháng 2 năm 1891 là âm 64,4 độ C. Tuy nhiên, đây không phải nhiệt độ thấp kỷ lục, đo được tại vùng đất, được coi là mỏ kim cương của nước Nga. Nhiệt độ rét buốt tác động nhiều đến cuộc sống của cư dân thành phố. Vì mặt đất bị băng vĩnh viễn, nên các ngôi nhà đều phải xây trên các cột bê tông, cách ly với mặt đất đóng băng lạnh giá. Với khí hậu lạnh giá, tưởng chừng như con người khó có thể sống sót được ở nơi đây. Thế nhưng những cư dân bản địa vẫn sinh tồn qua nhiều thế kỷ. Thành phố nằm ở gần vòng Bắc Cực, nên mùa đông ngày ngắn đêm dài. Để ngắm mặt trời mọc, bạn cần đặt đồng hồ báo thức vào lúc 10 giờ sáng. Người dân Yakut luôn cố gắng ở ngoài trời, ít thời gian nhất có thể. Bên trong những ngôi nhà luôn ấm áp, nên khi vào nhà, mọi người đều cởi hết áo khoác ngoài để bổ sung năng lượng và cũng như trút bớt gánh nặng của các lớp quần áo dày cộp. Thành phố có hệ thống sưởi bằng hơi nước, nên bên trong những ngôi nhà luôn ấm áp ở nhiệt độ từ 20 đến 25 độ C. Đường ống hơi nước được dẫn từ nhà máy cung cấp tới mọi gia đình. Khi có việc phải ra ngoài, người dân đều mặc những bộ áo khoác dày màu đen để có thể hấp thụ được lượng nhiệt ít ỏi từ mặt trời để sưởi ấm. Chất liệu được sử dụng tốt nhất là quần áo, giày bằng lông thú và quấn chặt vào cơ thể. Mặc dù điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, nhưng Yakut vẫn có một hệ thống giao thông công cộng luôn sẵn sàng phục vụ ngay cả khi trời rất lạnh. Mọi người đi làm và đi học bằng xe buýt hoặc gọi taxi nếu trời về khuya. Người dân có ô tô sẽ đỗ xe trong nhà để xe luôn được giữ ấm. Khi lái xe đi ra ngoài, họ phải giữ cho động cơ của xe chạy cả ngày. Nếu như tắt máy, có thể bạn phải đợi đến mùa hè sang năm mới khởi động lại được. Đối với khách du lịch từ nơi khác đến, tốt nhất hãy tới Yakut rồi hãy mua quần áo ấm. Bởi chỉ ở đây mới bán những chiếc áo khoác hoặc những đôi giày thích hợp, thậm chí là những chiếc mũ lông phù hợp với điều kiện cực lạnh như vậy. Bạn sẽ bị bỏng da và rụng tai nếu như không đội mũ lông, và điều cấm kỵ là để làn da của mình tiếp xúc trực tiếp với các đồ vật kim loại ở ngoài đường, vì bạn sẽ dính chặt vào đó, chỉ có thể dùng dao quét mới tách ra được. Mọi chuyến đi ra ngoài đều phải tính toán cẩn thận, nghĩa là không đi đường vòng, vì bạn sẽ mất nhiều thời gian di chuyển,
sẽ tốn nhiều năng lượng và bị lạnh. Không ngắm nghía những cửa hàng bên lề đường để giảm tối đa thời gian ở ngoài đường. Người dân vào mùa đông thường hạn chế đi bộ và thường ngồi trong ô tô hoặc taxi tới bất kỳ nơi nào khi phải ra ngoài. Rất nhiều du khách đến Yakut đã không thể chụp được ảnh vì dầu mỡ bôi trơn trên camera bị đông cứng. Theo người dân ở đây cho biết, nếu bạn phơi bàn tay ra ngoài lạnh, sau không quá 1 phút, bàn tay của bạn sẽ không còn cảm giác gì nữa. Khắp nơi ở Yakut, mênh mông một màu tuyết trắng. Vì vậy, những người mới đến đây lần đầu rất dễ bị lạc đường. Tại Cộng hòa Sakha, trường học chỉ đóng cửa khi nhiệt độ xuống dưới âm 56 độ C. Nếu không thì sẽ vẫn là đi bộ đến trường như bình thường. Trẻ em dưới 12 tuổi được phép nghỉ ở nhà nếu nhiệt độ dưới âm 45 độ C. Khi trời lạnh tới vậy, đeo kính cũng gây nguy hiểm tính mạng vì kính có thể vỡ vụn và đâm vào mắt. Lái xe ở Yakut rất nguy hiểm vì sương mù và động cơ có thể chết máy giữa chừng. Vì vậy người dân địa phương thường ưu ái sử dụng chó kéo xe và các loại xe thô sơ. Chôn người chết cũng trở nên khó khăn ở Da do đất đóng băng. Trước khi mai táng, người ta phải đốt lửa lớn để sưởi ấm đất, sau đó mới có thể đào hố để chôn được. Với nhiệt độ thấp như vậy và khắp nơi tuyết phủ, dường như không có đất để trồng rau và cây cối cũng không thể phát triển được vào mùa đông. Do vậy người dân ở đây chủ yếu ăn thịt, cá và sống dựa vào chăn nuôi, săn bắt. Món ăn nóng chủ yếu là súp. Dù là nơi lạnh giá, du lịch nơi đây rất phát triển và trở thành nguồn cung quan trọng cho người dân. Yakut hiện thu hút khách nhờ các địa điểm đi săn tuần lộc, câu cá và tắm suối. Tin hay không là tùy bạn, khi mùa hè đến trên vùng đất này, nhiệt độ sẽ trở nên dễ chịu hơn. Nhiệt độ cao nhất tại đây vào mùa hè từng được ghi nhận là khoảng dương 35 độ C. Tuy nhiên, những ngày tháng mùa hè cũng trôi qua rất nhanh và dường như quanh năm vẫn là mùa đông khắc nghiệt dài vô tận. Một nơi lạnh lẽo như vậy, tại sao vẫn có con người sinh sống? Câu trả lời đó là vùng này lại có rất nhiều tài nguyên thiên nhiên như vàng, kim cương và khí đốt vân vân. 90% kim cương của Nga và 22% kim cương của thế giới được khai thác ở đây. Vào những năm 1980, trữ lượng vàng và khoáng sản ở đây mới được phát hiện. Theo thời gian, thành phố Yakut dần phát triển với các nhà hàng, khách sạn, rạp chiếu phim vân vân để đáp ứng nhu cầu của người dân và khách du lịch. Sự giàu có về tài nguyên thiên nhiên của Yakut đã bù đắp rất nhiều cho thời tiết khắc nghiệt. Yakut chiếm đến 1/5 sản lượng kim cương của thế giới, chưa kể đến sự giàu có của các tài nguyên khác như khí ga, dầu mỏ, vàng, bạc và các khoáng sản quý hiếm khác. Một trong những thú vui cũng như phục vụ cuộc sống của người dân ở đây, đó là câu cá dưới băng. Người ta có thể dùng máy định vị để xác định vị trí băng mỏng nhất, sau đó dùng khoan để khoan thủng lớp băng, sau đó ngồi câu cá. Cá sau khi lên khỏi mặt nước một lúc cũng lập tức đóng băng, nên nếu có sức chịu đựng, có ngồi câu cả ngày cũng không sợ cá ươn. Để đến đây để du lịch, các bạn có thể đi bằng máy bay từ thủ đô Moscow hoặc các thành phố khác của Nga. Tuy nhiên vào mùa đông thường hay trễ chuyến do điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta đã phần nào biết được nơi lạnh nhất nước Nga cũng là nơi lạnh nhất hành tinh. Chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.